Rồi, chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay chúng ta lại trở lại với kênh học vẽ à, của chúng tôi. Thì hôm trước bài mình sẽ dạy cái vấn đề là xuất qua cái lệnh mà bắt xe đây ha. Nhưng hôm nay mình sẽ dạy các bạn là xuất một cách nữa là xuất bản vẽ 3D sang 2D bằng cái lệnh là Solve. Chưa? Thì đầu tiên ở đây chúng ta là có một cái khung rồi. Rồi chúng ta copy một cái khung này ra. Ok. Cái khung cái khung này tại sao mình nhấp vào cái khung nó có cái biểu tượng mũi tên như thế này này. Đấy, các bạn để ý nha. Thì ở cái bài này trong cái video cái tập tin video của mình thì mình cũng có chỉ cái bài cho các bạn làm cái khung này cho tỷ lệ của nó. Yeah, thì các bạn cố gắng vào trong video của mình xem cái suất tỷ lệ cái khung đấy là mình làm cái bài hướng dẫn như thế nào. Đấy, thì các bạn cố gắng xem. Tiếp theo bây giờ cái khung này vì thế mà mình làm tỷ lệ cái bài tỷ lệ mình nhấp vào 13 14 thì ở đây nó tự khung nó lớn lên. Ở đây cái phần tỷ lệ luôn nó người ta tự động cái khung của mình nó sẽ nhảy lên 13. Hay còn bây giờ ta cho lại về tỷ lệ 11 thì lập tức ở đây nó sẽ về tỷ lệ 11 tự động thay đổi luôn. Hay còn ta muốn cho tỷ lệ nó 20 thì ở đây nó sẽ zoom lớn gấp 20 lần lên nha. 20 lần lên thì ở đây nó cũng đặt tỷ lệ là 20 luôn. Thì cái trong các bài video trước mình có nói cái này rồi. Thì hôm nay mình sẽ chỉ các bạn xuất bản vẽ 2D quên 3D sang 2D bằng cái lệnh Solve này. Thì đầu tiên ở bên này là cái model là vẫn là cái bàn này. VS Enter EC Enter. Đây là cái bàn chưa? Thì bây giờ cái bàn này để nó nối kín lại thì ta sẽ xuất hiện là Alternate N M M. Chọn cái này ta nối kín lại đã. Tại vì bài hôm trước mình đã để cho các bạn chưa? Nối này chưa kín nè. Chưa? Alternate M N M Enco. Chọn đây. Cho nó kín lại. Thì bây giờ để xuất cái lệnh này, cái bàn này 3DO, ta nhìn hết cái tổng quan nó như thế này. Giờ để xuất cho nó sang bằng cái lệnh Photoshop kia thì bắt đầu ta sẽ chuyển sang layout. Layout thì đây là hai cái khung của mình. Mình sẽ dùng lệnh MV Enter tạo một vùng ở đây. Ok. Rồi, zoom lớn cái này lên, ta chọn cái bàn. Ví dụ như cái bàn này nó đang để như thế này hoặc 3DO đi, ta quay nó thế nào cũng được. Thì ta xuất cũng được. Ta sẽ là dùng đấy, làm bằng cái cách lệnh Photoshop này thì nó lâu hơn mệnh lệnh bên bắt xe kia. Rồi, S O N P R O F được chưa? Đấy, cái biểu tượng như thế này, Enter. Chọn đối tượng cái bàn, Enter. Rồi hỏi yes hay no thì ta lại yes, Enter. Đấy, yes, Enter luôn. Đấy, ở dưới dòng lệnh command nó có muốn hỏi chúng ta là delete những cái thẻ trang không thì ta chọn yes, Enter. Đấy, thì ở đây này nhìn 3D này, VS Enter 2 Enter. Đấy, khi nó xuất ra cho ta như thế này ta phải nhấp vào đây, ta kéo cái lệnh là bằng lệnh M ra. Đấy, đấy chưa? Thì nó xuất như thế này là yes, Enter nó sẽ là như thế này. Bên này S O N P R O F Enter, chọn 1 2 3. Rồi, chọn N, Enter. Đấy, thì nó sẽ ra cái bước cuối cùng ấy, thì nó sẽ ra được cái lệnh như thế này. Thì nó nhìn nó không bị mất cái kia.
nha. Đấy. Còn tiếp theo nữa ta cũng dùng này SONPROF. Ta chọn này 1 2 3 mà ta chọn yết luôn. Đấy, yết này thì nó sẽ không có thành hình cái bàn kia nữa, nó mất cái đường, những cái đường viền này. Enter. Đấy. Thì các bạn để ý cái lệnh này nó có hai cái phương án như vậy. Được chưa? Đấy. Không, nó mất đi cái đường chính kia. Nó không có thể hiện cái đường như thế này. Nên khi cái bước cuối cùng ta phải chọn là lâu để cho thể hiện nha. Rồi bước tiếp theo là bây giờ giống như là cái bàn này ta muốn làm để làm cái hướng dẫn mà cho lắp ráp. Rồi ta copy cái này ra, ví dụ như vậy. Ta chọn RT Enter. Chọn nó quay lại đi. 180 Enter. Rồi. Bây giờ ta bước đầu tiên là cho hướng lắp ráp này, ta chọn này SONPROF. Chọn một cái bàn này trước. Enter, Enter, Enter. Chọn L. Lâu ấy. Enter. Rồi ta đưa cái này sang. Rồi một cái hình. Rồi cái đường nét đất thì ta xóa đi. Tiếp theo ta chọn copy cái này ra. Đến cho bước thứ hai là ta nhân cái khung này lên. Chưa? Bây giờ cái này có thể là ta quay thế nào cũng được. Có thể ta dùng là 3DO này này. Ta quay theo cái kiểu như thế nào ta xuất. Xong ta dùng cái lệnh kia ta xuất. Còn không thì bây giờ bài này thì mình đang tạm thời để như thế này. Chưa? Rồi. Bây giờ ta kéo cái này lên. Cái này là xuất chi tiết nhỏ nha. Dùng SONPROF. Rồi Enter. Chọn lâu. Enter. Rồi ta nhấc cái này cái bàn này sang. Cái hình 3D này sang đây. Chưa? Xóa cái đường nét này đi, không cần thiết. Rồi ta thêm một cái bước này nữa. Copy cái này ra. Nhấc cái này lên. Một chút. Rồi ta dùng lệnh Senvarov. SONPROF. Enter. Chọn. Rồi chọn lâu. Enter. Copy cái đường chính của ta ra. Rồi ta xóa những cái đường phụ trong nét đất đi. Nha. Như vậy là chúng ta sẽ xuất được như thế này. Thì chúng ta quay hướng nào rồi chúng ta xuất cũng đều được hết. Nhưng có một cái lưu ý nữa. Là muốn đưa cái này sang cho bên cái phần này. Mà để nó hình như thế này này. Thì chúng ta chú ý nha. Ở đây đang là cái trục XYZ. Enter. Thì giờ ta phải đổi cái trục tọa độ lại. Xong ta mới copy cái hình này dán sang bên này được. Thì nó mới không có bị cái mặt nhìn. Ta phải dùng cái lệnh UCS. Enter. Rồi ta nhập là V. Enter. V để cho một hướng nhìn này thôi. Ta chọn cái này. Ta Ctrl X. Nhấp sang vùng bên này. Không? Rồi ta dán sang đây. Đấy chưa? Đấy. Như vậy rồi chúng ta Ctrl S lại. Như vậy chúng ta mới làm được. Còn bây giờ chúng ta lại để dùng cái đấy là xuất cái này là hướng dẫn lắp ráp nha. Còn bây giờ chúng ta lại muốn làm xuất bản vẽ. Xóa cái này đi. Chưa? Antenna MN. Đây. ASV 3T trở thành mặt top. Ta chọn cái này. Này. SON. SONPROF. Được chưa? Chọn đối tượng này. 1, 2, 3. Chọn lâu. Enter. Đấy. Đây là được hình thứ nhất. Nha. Kéo này sang.
Hoặc ta là cắt cái này sang luôn, x sang đây, dán xuống đây. Mặt nhìn thứ nhất, được chưa? Rồi, mặt nhìn thứ hai thì ta lại phải đổi mặt này. Alternate V3F. Nhìn mặt trước mà. Ta phải nhìn mặt trước. Rồi, lại dùng lệnh Sonprof SONPROF. Thực ra cái lệnh này thì chúng ta phải hiểu Enter. Cái lệnh bên này thì chúng ta chỉ làm như là giống như ta xuất bản vẽ 2D là 2D thôi. Chứ chúng ta không thể nào mà sửa bên 3D mà nó sang bên sửa 2D được. X, thấy chưa? Rồi ta dán xuống đây. Dán xuống đây thì ta phải gióng. Dùng lệnh N gióng cho nó thẳng đường xuống. Cái cách này ngày xưa mình làm cho cái thời vẽ năm 2007, 2008 kết là mình làm như vậy. Còn cái hình bên kia thì nó giống nhau thì ta cũng chỉ có copy cái này sang thôi để cho nó giống nhau ba hình nha. Rồi xong á, ta đưa cái khung này xuống, copy cái khung bản vẽ này xuống. Thì ở đây á, ta muốn tỷ lệ cái khung này xem nó thực tế bao nhiêu thì ta chọn đây. Chọn đây cho nó là 8 đi. 8 là vừa đủ ha. Không đủ 9, nhấp vào đây. 9 đây. Rồi, 10 đi. Rồi, 10 là vừa đủ. Chưa? Di chuyển sang này một chút. Rồi muốn cái hình nó 3D sang bên đây thì ta cũng phải chọn vào cái này. Nhá. Rồi ta chọn 3DO. Ta xoay sang là nhìn nó hợp lý. Như thế này. Làm sao để cho người ta nhìn thấy 4 cái chân. Lại dùng lệnh Sonprof SONPROF. Chọn đây. Enter, Enter. Rồi chọn lâu. 4 lần Enter nhá. Đấy. Di chuyển cái này sang. Thì sau khi như vậy thì cái trục tọa độ ta lại đổi nha. Delete cái này đi. Ta lại phải đổi trục tọa độ lại. Phải dùng cái lệnh là UCS Enter. Rồi ta nhập V Enter để cho nó thay đổi lại cái trục tọa độ này XY này thành mặt hai hình chiếu X. Rồi ta dán sang đây. Đấy, thì cái bài thực hành của chúng ta là như vậy. Rồi tiếp theo nữa, giờ ta muốn xuất đọc mỗi cái bản không thì ta lại phải thực hiện những cái bước tiếp theo là đọc mỗi cái mặt này. Thì ta lại cũng phải là thực hiện là trở lại này V này Alternate V này 3F. Bây giờ ta lại chỉ muốn xuất đọc mỗi cái mặt bản thôi. Đấy, ta lại SON Enter. Mặt thứ nhất Enter, Enter, Enter rồi lâu. Đấy, giờ ta lại chỉ có mỗi cái mặt bản như vậy. Copy cái này đi, mở lên. Enter. Rồi ta lại X cái này, Ctrl X. Ta lại dán sang đây này. Dán sang đây là cái mặt nhìn này. Rồi xong á, lại trở lại đây. Alternate 3T. Ta lại phải chọn lại cái mặt này, ta xuất lại này SONPROF. Đấy. Nên làm như này nó rất là lâu. Đấy. Rồi ta lại chọn lâu. Xong ta mới lại xuất cái này ra được. Ctrl X. Sang bên này. Ta lại dán cái này. Đấy. Chưa? Đấy, xong ta lại copy cái này sang. Cái lệnh Sonprof này chỉ ứng dụng cho chúng ta làm những cái bài mà hướng dẫn thuyết minh về bản vẽ thôi. Chứ còn nếu bảo mà là ta đã vẽ 3D mà ta đi làm cái bản vẽ sản xuất mà dùng cái lệnh này thì thực sự là rất chi là lâu. Lâu lắm. Chưa? Thì bài hôm nay á, là chúng ta sẽ học sơ về như vậy. Còn về kích thước thì các bạn đo vẫn bình thường.
DLI thì nó là một chuẩn 100% thôi, chứ nó không có gì nó khác cả, nó vẫn giống nhau cả nhá. Nhưng mà làm cái thực hiện cái lệnh này ấy, chỉ dùng cho những là anh em nào làm những cái bản thuyết minh ấy, hướng dẫn lắp ráp ấy, thì chúng ta mới dùng cái lệnh này thôi. Chứ còn nếu mà bỏ là thực hiện mà vẽ 3D mà xuất bản vẽ chi tiết ra sản xuất thì lâu lắm. Thấy không? Thì bài hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng ở đây. Tất cả anh em ấy, chúng ta sẽ cố gắng học hỏi rồi xem những cái phương án như thế nào. Cần góp ý gì thì cứ nhắn tin qua bài ở trên YouTube thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thêm. Đó là hai cái lệnh cơ bản, mà hai cái lệnh này thì trong tất cả các ngành mà sản xuất gỗ thì anh em ta phải biết được hai lệnh. Thứ nhất là lệnh bắt xe, thứ hai là lệnh Sombrov. Đấy, thì lúc đó ứng dụng này nó mới cho chúng ta mới đạt chỉ tiêu, và chúng ta làm là chúng ta không có sợ là cái vấn đề xuất bản vẽ như thế nào hết. Và phương án này chỉ xuất dành cho những bài hướng dẫn lắp ráp. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn. Nhớ xem video rồi chia sẻ cho mình. Rồi cũng là một điều động lực cho mình và để giúp mình cho cái kênh này phát triển rộng rãi hơn. Và tất cả các bạn và những người khác người ta cần có thể là người ta sẽ học được và xem được. Cảm ơn tất cả các bạn.